Trong từng hơi thở là một sự sống đang hiện hữu, nhưng con người thường quên mất đi điều đó. Ta hít vào trong một cách rất vội vã, rồi thở ra trong những giây phút lo toan, rồi tự trách rằng cuộc đời không được bình an. Bình an vốn không nằm ở ngoài kia, mà nó nằm ở trong từng khoảnh khắc khi tâm ta trở về với chính mình. Thân ta đang ở đây, nhưng tâm ta lại rong ruổi khắp nơi, chạy theo quá khứ, đuổi theo tương lai, nên mất đi những giây phút tỉnh thức của thực tại. Đức Phật dạy cho chúng ta rằng một niệm chánh niệm có thể hóa giải muôn ngàn vọng tưởng. Chỉ cần trở về với hơi thở này, tâm ta sẽ an, tâm ta sẽ nhẹ nhàng. Cuộc đời vốn không có gấp, chỉ có tâm của ta gấp gáp. Khi tâm ta gấp thì bước chân sẽ nặng nề. Khi tâm ta an thì mọi con đường đều trở nên thanh thản. Trong sự tĩnh lặng, tiếng chim hót cũng là pháp âm. Ánh nắng sớm cũng là lời dạy. Mỗi hơi thở là một cơ hội để ta bắt đầu lại. Hãy thử lắng nghe. Lắng nghe âm thanh của sự sống, của đất mẹ đang thở, của chính ta đang hiện hữu. Khi thấy được điều ấy, ta không còn muốn chạy nữa. Không còn muốn tranh, muốn giành, muốn hơn thua. Bởi ta hiểu, điều quý nhất trong đời chính là được sống trọn vẹn trong giây phút này. Như lời Phật dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, chỉ có hiện tại là con đường của an lạc. Hãy hít thở thật sâu, cảm nhận từng dòng khí đi qua thân thể. Hít vào là biết mình đang hít vào. Thở ra là biết mình đang thở ra. Chỉ như vậy thôi là đã đủ để quay về. Mỗi hơi thở là chánh niệm, là một đóa sen nở trong tâm. Khi tâm ta an, vạn pháp sẽ an. Khi hơi thở ta tĩnh, thì đời sẽ tự sáng. Trong đời sống này, có những lúc ta tưởng mình đang tiến rất xa, nhưng thật ra lại đang rời xa chính mình. Ta mải mê tìm kiếm hạnh phúc qua vật chất, danh tiếng, địa vị, mà không nhận ra hạnh phúc không nằm ở bên ngoài. Nó ở trong cách ta nhìn, cách ta thở, cách ta sống với từng phút giây hiện tại. Có người nghĩ có tiền sẽ bình yên, nhưng tiền chỉ làm thân tạm dễ chịu, không thể làm tâm an. Có người tưởng có quyền sẽ hạnh phúc, nhưng quyền chỉ khiến ta nặng nề, không thể khiến tâm ta sáng. Khi tâm ta chưa an, dù ta đang ở đâu, ta cũng cảm thấy bất an. Khi tâm ta đã an, thì dù có trong nghịch cảnh, ta vẫn mỉm cười. Đức Phật từng dạy, không ai cứu được ta ngoài chính ta. Không ai có thể làm tâm ta an nếu ta không chịu nhìn lại mình. Mỗi người đều có sẵn trong mình một ngọn đèn trí tuệ, nhưng vì bụi vọng tưởng che phủ, nên ánh sáng ấy bị lãng quên. Khi ta chịu dừng lại, chịu thở, chịu nhìn sâu, thì ngọn đèn ấy lại bừng sáng, soi rõ con đường ta đang đi. Có khi một người ngồi dưới chợ đông mà lòng tĩnh như hồ thu. Cũng có người ngồi giữa thiền đường mà tâm vẫn đầy sóng động. Bình an không đến từ nơi chốn, mà nó đến từ sự tỉnh thức. Cuộc đời vốn là dòng nước chảy. Nếu ta cứ khư khư nắm giữ, nước sẽ đục. Nếu ta buông tay, nước sẽ tự trong. Mỗi ngày, con người gom góp bao nhiêu điều vào tâm. Lời khen, tiếng chê, ước muốn, sợ hãi. Đến một lúc nào đó, tâm ta sẽ nặng như đá. Rồi ta bắt đầu than vãn, sao tôi cảm thấy mệt quá. Nhưng chính ta đã mang gánh nặng ấy suốt bao năm mà chẳng hay. Đức Phật không bảo ta phải bỏ hết, chỉ dạy ta buông xuống trong tâm. Không phải rời bỏ cuộc đời, mà sống giữa đời, mà không bị đời cuốn đi. Người hiểu đạo không phải là người rời bỏ tất cả, mà là người biết giữ tâm bình thản giữa vô thường. Khi có, ta biết ơn. Khi mất, ta buông nhẹ. Khi thành công, ta mỉm cười. Khi thất bại, ta học bài học mới. Thế giới vẫn đổi thay,
Chỉ có tâm không động mới là nơi trú ẩn thật sự. Đức Phật dạy, như hoa sen mọc giữa bùn mà chẳng nhiễm bùn, người trí sống giữa đời mà không nhiễm đời. Có người hỏi, làm sao để không khổ? Phật dạy, đừng bám. Vì bám vào điều gì, ta sẽ bị điều đó kéo đi. Bám vào thành công thì ta sẽ sợ thất bại. Bám vào yêu thương thì ta sợ mất mát. Bám vào thân xác thì ta sợ già, sợ bệnh, rồi sợ chết. Nhưng đời vốn là vô thường, không có gì giữ mãi được trong tay. Thứ ta đang cố níu chính là thứ khiến ta đau. Khi ta dám buông xuống thì đau khổ cũng sẽ tự buông theo. Giống như tay đang nắm chặt một nắm gai, ta chỉ cần mở ra là hết đau. Hạnh phúc thật ra không cần phải tìm, nó luôn có sẵn như ánh sáng mặt trời. Chỉ cần ta mở cửa sổ trong tâm thì ánh sáng đó sẽ tràn vào. Khi ta thấy được rằng từng hơi thở là một món quà, từng bước chân là một ân phước, từng ánh nhìn là một phép màu, thì hạnh phúc sẽ không còn xa. Ta không cần đợi đủ đầy mới hạnh phúc, chỉ cần biết đủ là đã đầy rồi. Đức Phật dạy, người biết đủ là người giàu nhất, vì họ không cần tìm gì thêm để được an vui. Khi tâm biết đủ, lời nói cũng hiền, ánh mắt cũng dịu, nụ cười cũng từ bi. Cả thế giới quanh ta bỗng trở nên nhẹ như mây. Khi ấy, ta không cần chạy trốn đời, mà đời tự nhiên trở nên đáng sống. Mỗi ngày, chỉ cần dành vài phút cho sự tĩnh lặng, nghe tiếng thở của mình, cảm ơn vì mình vẫn đang sống. Đó là cách ta trở về để thấy mình còn đây, trở về để thấy sự sống nhiệm màu, trở về để thấy hạnh phúc vốn chưa từng rời ta. Khi buông được điều không cần, ta mới chạm được điều thật sự quý. Trong cõi nhân gian này, mọi pháp đều sinh rồi diệt, hợp rồi tan. Không có gì tồn tại mãi mãi. Chỉ có sự thay đổi là điều không bao giờ thay đổi. Đức Phật gọi đó là vô thường. Thân này vô thường, cảm xúc này vô thường, hạnh phúc, khổ đau, thịnh suy, tất cả đều như mây nổi. Nhìn được vô thường không phải để buồn, mà để thức tỉnh. Vì chỉ khi thấy rõ sự đổi thay, ta mới biết trân trọng những gì đang có. Hôm nay ta còn thở, còn nghe, còn thấy. Đó đã là một phép màu. Mỗi sáng ta thức dậy, ta có thêm một ngày để yêu thương, để hiểu, để sống trọn một hơi thở chánh niệm. Khi tâm còn bám vào cái tôi, của tôi, là còn khổ. Vì cái tôi là chiếc bóng không thật. Nó đổi theo từng ý niệm, từng xúc cảm, từng hơi thở. Trong Kinh Kim Cang, Đức Phật dạy, phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Nghĩa là, cái gì còn hình tướng thì cái đó không thật. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn sợ mất, vì biết rằng chẳng có gì để mất. Ta cũng sẽ không còn sợ đau, vì biết rằng khổ đau cũng chỉ là một đám mây thoáng qua bầu trời tâm. Mây có thể che mặt trời, nhưng mặt trời chưa từng tắt. Giống như phiền não có thể che trí tuệ, nhưng trí tuệ chưa từng mất. Trong mỗi người đều có Phật tánh, một nguồn sáng trong trẻo, an lành, không bị nhiễm bởi khổ đau. Nhưng ta không thấy được, vì tâm luôn bị phủ bởi lớp bụi vọng tưởng. Đức Phật dạy rằng, tâm ta như mặt hồ, khi nước động, trăng không thể in. Khi nước lặng, trăng hiện toàn vẹn. Khi tâm ta an, sự thật hiển bày. Khi tâm ta loạn, mọi thứ đều méo mó. Vì thế, điều quan trọng không phải là sửa cuộc đời, mà là sửa cái thấy của mình về cuộc đời. Khi thấy đúng, tâm liền an. Khi thấy sai, khổ liền sinh. Trong đời, có những lúc ta nghĩ, người kia làm ta tổn thương. Nhưng thật ra, chính ta làm ta tổn thương. Vì ta chấp vào lời nói ấy, ta giữ lại nó trong tâm, ta nuôi nó bằng oán giận mỗi ngày.
Cơn giận giống như cục than hồng. Người ném ra có thể làm ta đau, nhưng người ôm giữ nó sẽ là người bỏng nặng nhất. Khi hiểu được điều ấy, ta bắt đầu học cách buông tha cho người và cho chính mình. Đức Phật dạy, tâm sân hận không thể dập tắt bằng sân hận, chỉ có thể dập tắt bằng tình thương. Tình thương không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của trí tuệ. Khi ta thương đúng cách, ta hiểu rằng người làm ta đâu cũng đang khổ. Họ hành động từ vô minh như người mù đi trong đêm tối. Nếu ta cũng nổi giận, nghĩa là ta cũng đang lạc trong bóng tối giống như họ. Còn nếu ta thắp được một ngọn đèn từ bi, thì không chỉ soi sáng chính mình, mà còn chiếu sáng cả con đường họ đi. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Kẻ thắng mình là người không bị cảm xúc dẫn dắt, không bị danh lợi trói buộc, không bị lời khen chê làm nghiêng ngã. Người ấy đi giữa đời mà tâm như nước hồ thu, trong tĩnh và phản chiếu mọi thứ như thật. Đó chính là tự do. Không phải tự do của thân, mà là tự do của tâm không bị ràng buộc. Có người hỏi, tại sao ta cầu bình an mãi mà vẫn khổ? Phật đáp, vì con cầu an mà tâm con chưa chịu buông. Cầu bình an nhưng vẫn ôm lấy phiền não, khác nào người muốn ra khỏi căn nhà cháy nhưng vẫn ôm theo bó đuốc. Muốn hết khổ, phải dám nhìn sâu. Nhìn để thấy rằng khổ đau không phải kẻ thù, mà là một người thầy. Chính khổ đau dạy ta biết trân trọng hạnh phúc. Chính mất mát dạy ta biết yêu thương. Chính những vấp ngã dạy ta biết cúi đầu và tỉnh thức. Đức Phật dạy, không ai có thể làm con đau nếu con hiểu được bản chất của mọi pháp. Khi thấy được rằng tất cả đều do duyên mà sinh, ta không còn trách ai, cũng không còn oán đời. Khi hiểu được duyên sinh, ta sẽ thấy mọi thứ đều liên hệ mật thiết. Không có ta riêng lẻ, cũng không có ai hoàn toàn tách biệt. Hơi thở ta nương vào không khí, hạt cơm ta ăn nương vào đất. Mưa nắng và bàn tay người nông phu, mỗi sinh linh đều là một phần trong nhau. Thấy được điều ấy, tự nhiên trong lòng sinh ra tình thương. Tình thương không chọn lựa, vì ta biết rằng làm khổ người khác cũng là làm khổ chính mình. Khi trí tuệ soi chiếu, lòng tự khởi lên. Khi lòng tự khởi, trí tuệ lại sáng thêm. Hai điều ấy như hai cánh của một con chim, thiếu một không thể bay. Trí tuệ giúp ta thấy rõ, từ bi giúp ta sống đẹp. Cả hai hòa lại là con đường của an lạc chân thật. Con đường ấy, Đức Phật gọi là trung đạo, không nghiêng về cực đoan, không rơi vào buông xuôi. Giữa thịnh và suy vẫn giữ được thăng bằng. Giữa được và mất vẫn giữ được nụ cười. Sống như thế không phải là tránh khổ, mà là không để khổ làm chủ mình. Mọi thứ vẫn diễn ra, nắng vẫn có, mưa vẫn rơi, nhưng trong tâm trời luôn sáng. Như bông sen, dù mọc giữa bùn vẫn tỏa hương thanh khiết. Như dòng sông, dù chảy qua bao ghềnh đá vẫn hướng về biển lớn. Người tu tâm giữa đời cũng như sen giữa bùn, sống giữa trần gian mà lòng vẫn trong, vì biết rằng bùn cũng là một phần của hoa. Thấy được vô thường, tâm tự nhiên buông. Buông rồi, lòng sẽ tự nhiên an. Trong 4 thánh đế mà Đức Phật chỉ dạy, điều đầu tiên là khổ đế, sự thật rằng đời này có khổ. Không ai thoát khỏi sinh, lão, bệnh tử. Cầu mà không được, thương mà phải xa, ghét mà phải gần, và cuối cùng là chấp thân này làm ta. Nghe tưởng đơn giản, nhưng phần lớn con người lại không muốn nhìn vào sự thật ấy. Ta muốn vui, muốn sướng, muốn an, mà lại né tránh khổ. Nhưng chỉ khi dám nhìn thẳng vào khổ, ta mới thấy con đường ra khỏi khổ. Khổ không đến từ bên ngoài, mà sinh ra
từ tâm không biết đủ, tâm muốn, tâm sợ, tâm chấp. Ba ngọn lửa ấy cháy suốt ngày đêm, thiêu đốt bình an trong mỗi người. Đức Phật gọi ba ngọn lửa ấy là tham sân, si. Ba độc này như ba con rắn độc nằm trong tâm. Nếu không nhận ra, chúng sẽ cắn ta từng ngày từng giờ. Tham là ngọn lửa không bao giờ tắt. Khi ta muốn giữ, muốn có, muốn nhiều hơn, đó là tham. Không phải vì ta xấu, mà vì ta chưa hiểu rằng mọi thứ đều vô thường. Tham khiến con người chạy mãi mà chẳng tới đâu. Tham khiến lòng không bao giờ thấy đủ. Có bao nhiêu cũng muốn thêm một chút nữa. Và khi không được như ý, khổ bắt đầu sinh. Tham giống như người ăn mặn, thèm khát uống nước. Càng uống, càng khát. Càng muốn thỏa mãn, càng bất an. Khi tâm biết dừng, tham hóa thành tri túc. Khi tâm biết đủ, ta thấy mình đã giàu. Giàu không phải vì có nhiều, mà vì không còn bị thiếu. Sân là ngọn lửa thiêu rụi từ bi. Khi không vừa ý, ta nổi giận. Khi bị xúc phạm, ta muốn trả đũa. Khi gặp nghịch cảnh, ta oán đời. Đó là sân, là ngọn lửa đốt rừng công đức trong tâm. Một giây giận dữ có thể phá tan công đức tích lũy suốt nhiều năm. Vì khi sân nổi lên, ta không còn là ta nữa. Lúc ấy, ngọn lửa sân điều khiển thân miệng ý. Đức Phật dạy, giận dữ là than hồng đốt chính người cầm nó. Cầm càng lâu, bỏng càng sâu. Khi hiểu được điều này, ta bắt đầu học cách làm mát tâm mình. Không bằng cách trốn tránh, mà bằng chánh niệm và từ bi. Khi thấy cơn giận, hãy thở thật sâu để thấy gốc của giận là đau. Khi hiểu được nỗi đau, cơn giận sẽ tan. Người gây tổn thương cho ta, thật ra cũng đang bị tổn thương trong chính họ. Nếu ta đủ tỉnh, ta không đáp lại bằng giận, mà bằng hiểu biết và thương xót. Si là màn sương che ánh sáng trí tuệ. Si là vô minh khiến ta không thấy rõ bản chất của đời. Ta tưởng thân này là ta, tưởng của cải này là của ta. Vì vô minh nên ta chạy mãi trong vòng sinh tử, từ đời này qua đời khác, mà chẳng biết mình đang đi đâu. Đức Phật dạy, không gì nguy hiểm bằng tâm không sáng. Khi có trí tuệ, ta sẽ nhìn thấy rõ, tất cả pháp đều vô thường. Mọi khổ đều từ chấp thủ, mọi duyên đến, duyên đi, đều như mây bay. Thế như thế, tâm tự nhiên buông mà không cố, nhẹ mà không ép. Giống như giọt sương tan khi mặt trời lên, tự nhiên, không cần nỗ lực. Khi tham, sân, si được soi chiếu bởi trí tuệ, chúng sẽ không còn sức mạnh. Vì trí tuệ là ngọn đèn, mà bóng tối chỉ có thể tồn tại khi không có ánh sáng. Cho nên, con đường của người tu tập không phải là chiến đấu với bóng tối, mà là thắp sáng ngọn đèn của tỉnh thức. Người có trí không diệt tham bằng chối bỏ, không diệt sân bằng đè nén, không diệt si bằng học nhiều, mà nhận biết bằng tỉnh thức. Khi ta thấy rõ, tham trở thành lòng biết ơn. Khi ta hiểu sâu, sân trở thành sức mạnh buông bỏ. Khi ta tỉnh thức, si trở thành trí sáng. Cũng như đầm lầy dơ bẩn, nếu biết gieo hạt sen, hoa vẫn mọc lên tinh khiết. Vấn đề không nằm ở buồn, mà nằm ở tâm người trồng hoa. Từ khổ đến đạo là một con đường có 8 nhánh. Sau khi chỉ ra khổ và nguyên nhân của khổ, Đức Phật dạy về đạo là con đường đưa đến hết khổ. Đó là bát chánh đạo, 8 phương hướng nuôi dưỡng trí tuệ và từ bi. Chánh kiến, tức là thấy đúng, hiểu đúng. Chánh tư duy, nghĩa là nghĩ lành, không hại mình, hại người. Chánh ngữ, là nói lời chân thật, hòa nhã, đem lại niềm vui. Chánh nghiệp, là hành động thiện lành, không gieo nhân xấu. Chánh mạng, là nuôi sống thân tâm trong sạch. Chánh tinh tấn, là siêng năng tu tập, không buông lung. Chánh niệm, là có mặt trong từng giây phút. Chánh định, là giữ cho tâm vững,
không dao động. 8 con đường ấy không tách rời nhau, mà hòa vào nhau như 8 dòng suối chảy về một biển lớn, biển của giải thoát. Khi đi trên con đường ấy, ta dần hiểu rằng không có ai đem khổ đến cho ta, không có ai lấy khổ ra khỏi ta. Mọi thứ đều do tâm tự tạo, tâm tự diệt. Đức Phật dạy, tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu ta nuôi dưỡng một niệm thiện, hoa sẽ nở trong tâm. Nếu ta nuôi dưỡng một niệm ác, gai sẽ mọc trong lòng. Vì vậy, muốn đời an, trước hết phải giữ cho tâm được an. Khi tâm an, thì cảnh sẽ an. Khi tâm động, cảnh cũng sẽ động theo. Người tu trong đời không phải để thành thánh, thành thần hay thành Phật tiên nào đó, mà là để sống tỉnh thức giữa vô thường, biết vui khi có, biết cười khi mất, biết ơn khi còn và biết buông khi hết duyên. Đó là con đường của người có trí tuệ, đi giữa dòng đời mà không chìm trong dòng đời. Có người hỏi, nếu buông hết, còn gì để sống? Phật dạy, buông chấp, không buông đời. Buông chấp là buông sự nặng nề trong tâm, còn sống vẫn trọn vẹn, đầy yêu thương. Không rời bỏ thế gian, mà sống trong thế gian bằng tâm rỗng rang và sáng tỏ. Khi đó, mỗi hành động, mỗi lời nói đều trở thành một bài kinh sống. Không cần thuyết pháp, chỉ cần sống hiền, nói lành, nghĩ thiện, tự thân đã là lời dạy lớn nhất. Và như thế, khổ không còn là kẻ thù, mà là người thầy đang ngày đêm giúp ta trở về với bản tâm sáng suốt, từ bi. Khi không còn sợ khổ, ta bước đi giữa đời bằng nụ cười nhẹ. Mưa rơi cũng được, nắng đến cũng vui. Vì ta đã hiểu rằng khổ cũng là một pháp, và pháp nào cũng có thể đưa ta đến giác ngộ. Thấy rõ được nguyên nhân của sự khổ, thì con đường an lạc sẽ mở ra. Khi thấy rõ sự khổ, không phải để sợ hãi, mà để nhận ra rằng khổ chính là cánh cửa mở ra trí tuệ. Như bông sen, nếu không có bùn, làm sao có thể nở hoa? Con đường giải thoát không nằm ở đâu xa. Nó ở ngay trong từng việc nhỏ hàng ngày, trong từng hơi thở, trong từng bước chân, và trong từng cách ta đối diện với khổ đau mà không trốn chạy. Người trí không dập tắt khổ bằng cách tránh né, mà là bằng cách nhìn sâu, nhìn thẳng vào vấn đề. Nhìn để thấy gốc của khổ là do tâm của ta chưa sáng, và tâm ấy hoàn toàn có thể được soi được bằng ánh sáng của tỉnh thức. Đức Phật từng dạy, tâm ta như là một người họa sĩ, vẽ nên mọi hình dạng của đời. Khi ta tâm loạn, tức cảnh cũng sẽ loạn. Khi tâm ta được sáng, thì cảnh cũng sáng. Bởi vậy, điều quan trọng nhất không phải là sửa người, mà là chuyển tâm. Khi tâm chuyển, thế giới đổi. Khi tâm bình an, cuộc đời liền trở nên nhẹ như gió qua đồi sen. Có khi, ta cố thay đổi cả thế gian, nhưng chỉ cần thay đổi một niệm trong tâm, cả thế gian bên trong ta đã khác. Trong giáo lý Phật, giác ngộ không phải là một điều xa xôi, mà là thấy rõ như thật. Thấy khổ là khổ, thấy vô thường là vô thường, thấy không có gì để bám víu là tự do. Giác ngộ không đến trong tiếng chuông lớn, mà trong khoảnh khắc rất nhỏ. Khi ta nhận ra mình đang mỉm cười mà không cần lý do, khi ấy ta biết rằng ánh sáng đã trở về trong tâm. Khi đã hiểu, việc tiếp theo là sống trong hiểu ấy. Bởi đạo không phải để nói, mà là để sống được. Người hiểu đạo không rời bỏ cuộc đời, mà sống trong đời với tâm không dính mắc. Làm việc vẫn làm, thương yêu vẫn thương, nhưng không để tâm bị cuốn vào tham sân và si. Đó chính là tự do giữa ràng buộc. Đức Phật dạy, hãy thắp đuốc lên mà đi. Nghĩa là mỗi người phải tự soi đường bằng ánh sáng của tỉnh thức. Không ai có thể đi thay, không ai có thể thở thay.
Vì vậy, hãy thực tập chánh niệm trong từng việc nhỏ. Khi rửa chén, chỉ biết rửa chén. Khi ăn, chỉ biết ăn. Khi đi, chỉ biết đi. Khi thở, chỉ biết thở. Làm gì cũng trọn vẹn trong việc ấy, không rong ruổi trong lo nghĩ, không để tâm ta bị tán loạn. Khi tâm có mặt trong hiện tại, đó là thiền trong đời sống. Hãy ăn trong biết ơn, hãy uống trong biết ơn, hãy ngủ trong biết ơn. Vì mỗi điều đơn giản ấy là một ân phước mà nhiều người khác không có. Khi tâm ta biết ơn, oán hận không thể tồn tại. Khi tâm ta biết yêu thương, thì khổ đau không thể bám trụ. Và đó chính là cách ta nuôi dưỡng từ bi và trí tuệ trong từng ngày. Sống giữa đời, ta không tránh được sóng gió. Nhưng khi đã biết chèo bằng chánh niệm, thì mỗi con sóng lại trở thành bài học. Sóng không làm chìm người tỉnh thức, chỉ đánh tan những ai còn đang ngủ mê. Người tỉnh thức biết rằng ta không thể điều khiển sóng, nhưng có thể học cách lướt qua nó bằng nụ cười. Đức Phật dạy rằng người biết tri túc là người giàu có nhất. Biết đủ không phải là không phấn đấu, mà là không bị ham muốn kéo đi khỏi bình an. Khi tâm biết đủ, mọi thứ đều trở nên vừa vặn, cơm đơn mà ngon, nhà nhỏ mà ấm, cuộc đời đơn sơ mà tràn đầy hạnh phúc. Hạnh phúc thật sự không nằm ở việc có nhiều, mà ở việc ít ham muốn. Người biết sống đơn giản là người có thời gian để nhìn trời, để nghe tiếng mưa rơi, để cảm nhận hơi thở của mình giữa đêm tĩnh. Khi ấy, hạnh phúc không còn là điều phải đi tìm, mà là điều ta đang sống. Khi đã hiểu, việc tiếp theo là sống trong hiểu ấy. Bởi đạo không phải để nói, mà là để sống được. Người hiểu đạo không rời bỏ cuộc đời, mà sống trong đời với tâm không dính mắc. Làm việc vẫn làm, thương yêu vẫn thương, nhưng không để tâm bị cuốn vào tham, sân và si. Đó chính là tự do giữa ràng buộc, Đức Phật dạy. Hãy thắp đuốc lên mà đi. Nghĩa là mỗi người phải tự soi đèn đường bằng ánh sáng của tỉnh thức. Không ai có thể đi thay, không ai có thể thở thay. Vì vậy, hãy thực tập chánh niệm trong từng việc nhỏ. Khi rửa chén, chỉ biết rửa chén. Khi ăn, chỉ biết ăn. Khi đi, chỉ biết đi. Khi thở, chỉ biết thở. Làm gì cũng trọn vẹn trong việc ấy, không rong ruổi trong lo nghĩ, không để tâm ta bị tán loạn. Khi tâm có mặt trong hiện tại, đó là thiền trong đời sống. Hãy ăn trong biết ơn, hãy uống trong biết ơn, hãy ngủ trong biết ơn. Vì mỗi điều đơn giản ấy là một ân phước mà nhiều người khác không có. Khi tâm ta biết ơn, oán hận không thể tồn tại. Khi tâm ta biết yêu thương, thì khổ đau không thể bám trụ. Và đó chính là cách ta nuôi dưỡng từ bi và trí tuệ trong từng ngày. Sống giữa đời, ta không tránh được sóng gió. Nhưng khi đã biết chèo bằng chánh niệm, thì mỗi con sóng lại trở thành bài học. Sống không làm chìm người tỉnh thức, chỉ đánh tan những ai còn đang ngủ mê. Người tỉnh thức biết rằng ta không thể điều khiển sóng, nhưng có thể học cách lướt qua nó bằng nụ cười. Đức Phật dạy rằng người biết tri túc là người giàu có nhất. Biết đủ không phải là không phấn đấu, mà là không bị ham muốn kéo đi khỏi bình an. Khi tâm biết đủ, mọi thứ đều trở nên vừa vặn, cơm đơn mà ngon, nhà nhỏ mà ấm, cuộc đời đơn sơ mà tràn đầy hạnh phúc. Hạnh phúc thật sự không nằm ở việc có nhiều, mà ở việc ít ham muốn. Người biết sống đơn giản là người có thời gian để nhìn trời, để nghe tiếng mưa rơi, để cảm nhận hơi thở của mình giữa đêm tĩnh. Khi ấy, hạnh phúc không còn là điều phải đi tìm, mà là điều ta đang sống. Cuối cùng, tất cả những gì Đức Phật dạy đều quy về một điều duy nhất,
là trở về với chính mình trong chánh niệm. Không cần đi đâu xa, chỉ cần ngồi yên và thở. Hít vào thật sâu, để ta biết là ta đang hít vào. Thở ra nhẹ nhàng, để ta biết rằng ta đang thở ra. Trong hơi thở ấy, bao nhiêu phiền não tan biến, bao nhiêu thương ghét lắng xuống. Chỉ còn lại một khoảng không tĩnh lặng và sáng trong. Ở đó, không có cái tôi, không có cái họ, mà chỉ có sự sống đang nở hoa. Khi tâm an, mọi thứ tự nhiên an. Khi tâm sáng, mọi khổ đau trở thành bài học. Khi tâm đầy thương, cuộc đời trở thành đạo. Người đi trên con đường tỉnh thức, không còn sợ hãi, vì hiểu rằng mọi thứ đều là duyên, đều là pháp. Khi duyên đủ, ắt ta sẽ gặp. Khi duyên hết, mọi thứ sẽ tan. Không oán, không trách, không mong, không cầu, chỉ mỉm cười và thở thật sâu. Trong khoảnh khắc đó, người đã hiểu được đạo. Không cần tụng nhiều kinh, không cần nói nhiều lời, chỉ cần sống một đời hiền hòa, tử tế, tỉnh thức. Khi ta là người hiền, ta đã là bài kinh đẹp nhất. Khi ta biết yêu thương, ta đã là một ngọn đèn soi sáng người khác. Khi ta biết dừng lại và mỉm cười, ta đã đi xa hơn nữa con đường giác ngộ. Hãy hít vào bằng lòng biết ơn và thở ra bằng tình thương. Bởi đó chính là thiền, là đạo, là đời sống chân thật. Đức Phật dạy, tâm tịnh, thế giới tịnh. Khi mỗi người thắp sáng được ngọn đèn bình an trong tâm, thế giới này tự nhiên bớt tối đi một phần. Và nếu có hàng triệu triệu người cùng thắp sáng, ánh sáng ấy sẽ hóa thành bình minh của nhân loại. An lạc không ở đâu xa. Nó ở trong hơi thở bạn đang sống và trong nụ cười bạn sắp nở. Nếu những lời này chạm được đến trái tim bạn, hãy dành vài giây thở thật sâu và cười thật hiền. Bởi giây phút bạn bình an, thế giới này cũng bình an thêm một chút. Hãy chia sẻ năng lượng ấy đến với người thân, đến những ai đang mệt mỏi, đến những tâm hồn đang quên mất rằng chỉ cần một hơi thở an lành là đã đủ hạnh phúc. Mỗi lần bạn nghe lại bài thiền thoại này là một lần bạn gieo hạt bình an vào lòng đất tâm mình. Hạt ấy sẽ lớn lên, sẽ nở hoa khi bạn sống trong chánh niệm. Hãy cùng nhau thực tập. Mỗi ngày chỉ cần 5 phút tĩnh lặng để thở, để mỉm cười, để lắng nghe tiếng tâm mình. Vì hạnh phúc không đến từ tương lai, mà ở giây phút bạn có mặt cho chính mình ngay bây giờ. Nếu bạn muốn cùng gieo thêm nhiều hạt lành, hãy nhấn theo dõi kênh để mỗi ngày chúng ta cùng ngồi lại trong sự tĩnh lặng, trong tiếng chuông chùa và trong ánh sáng của chánh niệm. Cầu cho thân này được khỏe, tâm này được an, và mọi chúng sinh đều tìm thấy con đường trở về. Hãy thở đi. Vì chỉ cần một hơi thở chánh niệm, bạn đã đang chạm vào Phật.